Xin kính chào quý vị. Vừa qua, Bệnh viện Hồng Ngọc đã chính thức đón nhận danh hiệu Bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc. Chứng nhận danh giá của Bộ Y tế cho hành trình nỗ lực giúp trẻ sơ sinh được nhận dinh dưỡng tối ưu từ dòng sữa mẹ. Bệnh viện Hồng Ngọc, cơ sở y tế tư nhân hàng đầu miền Bắc, tiên phong thực hiện chương trình nuôi con bằng sữa mẹ theo chuẩn của Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Đây là bộ tiêu chuẩn nghiêm ngặt, không chỉ đánh giá các quy trình tại bệnh viện, có tạo điều kiện tối ưu cho mẹ và bé được da kề da, bú sớm và bú mẹ hoàn toàn trong thời gian ở viện, mà còn chấm điểm dựa trên phản hồi khách quan của sản phụ và gia đình. Để mà đạt được cái danh hiệu Bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc là một quá trình phấn đấu không hề đơn giản. Phải trải qua một cái quy trình đánh giá hết sức ngặt nghèo và chặt chẽ, khoa học. Để chúng ta biết là cái truyền thống của phụ nữ Việt Nam từ xưa đến giờ vẫn nuôi con bằng sữa mẹ. Tuy nhiên, kể từ khi xuất hiện sữa công thức với hàng loạt các cái chiến dịch quảng cáo rầm rộ bằng những cái chiêu thức để mà tiếp cận tới các bà mẹ, tuyên truyền quảng cáo về cái lợi ích của sữa công thức, nên là cái niềm tin của các bà mẹ đối với nuôi con bằng sữa mẹ nó đã bị mai một. Mà chính vì thế mà chúng ta cần phải có những cái bệnh viện như Bệnh viện Hồng Ngọc này, thì bà mẹ sẽ được tư vấn ngay từ lúc bắt đầu mang thai, trong suốt quá trình khám thai đã được tư vấn về lợi ích của nuôi con bằng sữa mẹ, về thực hành nuôi con bằng sữa mẹ, và trong suốt quá trình vào viện sinh đẻ cho đến sau sinh luôn luôn được nhân viên y tế tư vấn và hướng dẫn thực hành nuôi con bằng sữa mẹ kể từ lúc bắt đầu trẻ mới sinh ra, trong giờ đầu tiên đã cho trẻ cữa bú đầu tiên, và thực hành nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong suốt quá trình trong bệnh viện, cũng như là tư vấn về nhà thực hành nuôi con bằng sữa mẹ tại nhà. Với việc bệnh viện được trao danh hiệu, các gia đình tại Hà Nội giờ đã có lựa chọn sinh con tại bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc. Nhờ đó, cả người mẹ và trẻ sẽ nhận được các can thiệp chăm sóc phù hợp để mẹ có thể bắt đầu cho em bé bú sữa mẹ ngay sau khi sinh. Tiếp theo, danh hiệu này thể hiện khả năng lãnh đạo, sự tận tâm và phối hợp tuyệt vời của đội ngũ tại bệnh viện để đảm bảo mẹ và trẻ có thể da kề da trong ít nhất 90 phút sau sinh. Kết quả khảo sát trải nghiệm sinh con của sản phụ tại Bệnh viện Hồng Ngọc cũng cho thấy những con số rất khả quan. Tất cả các mẹ đều nhận được tư vấn hướng dẫn nuôi con bằng sữa mẹ, đồng thời tỷ lệ cho bú sớm và bú mẹ hoàn toàn trong thời gian ở viện đạt tới gần 95%. Thấu hiểu những khó khăn của người mẹ trong quá trình sinh nở và chăm sóc con, trong hơn 2 năm qua, với mục tiêu trở thành bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc, Hồng Ngọc đã cập nhật các tiến bộ và áp dụng chuẩn quy trình chăm sóc thiết yếu bà mẹ và trẻ sơ sinh của Bộ Y tế và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, cũng như từng bước hoàn thiện các tiêu chí để giúp người mẹ có thêm kiến thức từ khi mang thai và có thể cho bé bú đúng cách, thuận tiện hơn. Hàng năm, bệnh viện tổ chức chương trình nuôi con bằng sữa mẹ thành công cho hơn 3.000 mẹ bầu khám thai tại bệnh viện, cùng các lớp học tiền sản cộng đồng được tổ chức hàng tuần. Tính đến quý 1 năm 2023, đã có 100% trẻ được da kề da trọn vẹn 90 phút với mẹ ngay sau sinh. Mặc dù chương trình nuôi con bằng sữa mẹ của Bệnh viện Hồng Ngọc nhận được sự ủng hộ và hưởng ứng của đông đảo các sản phụ, song trong quá trình thực hiện không tránh khỏi những khó khăn nhất định. Chính chúng tôi cũng có một cái suy nghĩ là tại sao chúng ta không thể tận dụng một cái nguồn lợi lớn mà thiên nhiên đã ban tặng cho con người, đó là cái nguồn sữa mẹ tự nhiên, quý giá, và cái lợi ích của nó thì không có thể nào mà có thể nói hết được. Chúng tôi nghĩ rằng là cái chăm sóc sức khỏe, trong đó có chăm sóc sức khỏe sinh sản, đặc biệt cho bà mẹ trẻ em, cũng là một trong những mục tiêu mà bệnh viện cũng đang hướng tới. Xây dựng thương hiệu cũng đã khó, nhưng mà duy trì cái thương hiệu đó để bảo đảm được cái sự bền vững trong công tác này, chúng tôi nghĩ là chặng đường tới còn rất khó khăn, nhưng chúng tôi hy vọng rằng là với sự vào cuộc, quyết tâm của ban lãnh đạo của từng bệnh viện và cái sự tâm huyết, nhiệt tình của tập thể cán bộ nhân viên cũng như các khoa phòng, và chúng tôi mong muốn là cái sự lan tỏa về tác dụng lợi ích của sữa mẹ cũng như là nuôi con bằng sữa mẹ quý giá như thế nào, ảnh hưởng tốt như nào đến sức khỏe của bà mẹ và của cả bé như thế, thì sẽ được lan tỏa trong từng gia đình. Với những nỗ lực không ngừng nghỉ, đến nay tại Bệnh viện Hồng Ngọc, 96,5% sản phụ đã có thể cho con bú sớm trong 1 giờ đầu sau sinh và em bé được bú mẹ hoàn toàn trong thời gian lưu viện. Đặc biệt, những trẻ sinh non tháng nhẹ cân sẽ được chăm sóc bằng phương pháp kangaroo. Trẻ được giữ ấm và bú mẹ sớm, giúp giảm nguy cơ mắc các bệnh lý thường gặp mà không cần dùng thuốc.
Danh hiệu Bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc là sáng kiến được triển khai bởi Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh với sự hỗ trợ của Alive and Thrive và Chính phủ Ireland. Theo quy định, Bộ Y tế và Sở Y tế sẽ tái đánh giá toàn diện danh hiệu sau mỗi năm để đảm bảo các bệnh viện tiếp tục duy trì chất lượng dịch vụ, giúp người mẹ an tâm nuôi con bằng sữa mẹ từ những giây phút đầu đời của con và trong suốt hành trình bên con sau này.